Chị Chim xin mến chào tất cả các bạn nhỏ. Ngày hôm nay, theo yêu cầu của một bạn gửi đến chị, thì chị đã tìm mua bức tranh cát hình chiếc đồng hồ để tô cho các bạn nhỏ coi nè. Đây là một chiếc đồng hồ báo thức kiểu cũ nha. Và chị Chim xin sẽ tô với rất là nhiều màu cát ở đây. Chúng ta có tổng cộng 12 màu cát. Màu nào cũng rất mịn và rất là đẹp. Ok, bắt tay vào việc tô màu tranh cát thôi các bạn nhỏ ơi.
Các em ơi, vậy là chị Chim Xinh đã tô xong bức tranh cát hình chiếc đồng hồ thời gian rồi nè. Wow, mặt đồng hồ chị đã tô màu trắng và những con số là màu đen cho các bạn nhỏ dễ nhìn được cái khung giờ nhé. Và chiếc đồng hồ này được tô bằng màu đỏ, màu vàng, màu cam và màu xanh da trời. Có cả màu nâu nữa. Nên thì chị chọn tô cát màu tím. Các bạn nhỏ thấy có đẹp không? Nếu mà đẹp thì like video ủng hộ chị Chim Xinh với nha. Và đừng quên đăng ký kênh Chim Xinh Channel để có thể là người đầu tiên được xem video mỗi ngày nhé. Còn bây giờ thì chị xin chào tạm biệt các bạn nhỏ. Hẹn gặp lại các em trong video sau.